Em xin mời anh hát lại tình Dương Quý Phi ạ. Dạ. Anh mãi sanh YouTube là Thanh Minh. Kính chào Quý Phi. Cầm quyền lễ. Ông nhận thức suốt đêm cả. Dặn lên thân làm tướng làm tạo có thể an giấc cho Chúa thương rất may mắn có được một đại công thần như ngài. Dạ Chúa thượng không may mắn khi ngài giữ bên mình một hôm qua nhưng chưa toàn gái chậm cần quyền lệ không đã giết chết với hai già ta bây giờ ông còn muốn gì nữa chứ. Làm kẻ bày tối thần chỉ muốn loạn nước an lạc anh mình đến thần dương hòa chúa tấm công chung hiến thần thần chân nhân phụ thần thần nhưng không ai đã xảy ra cơn bão lụt ngoài để giữ vững gia
Máu rừng rừng
giữ được mạng của người thương. Một việc chưa mà mơ ước mình không có được. Thôi thì nợ ân tình nàng cho ta dai lại, mỗi sao nào ta sẽ lại cùng qua. Hay quá anh trai Nghi Ngọc Kim Hoa. À, cái trích đoạn này rất hay, nhưng mà em mới hát lần đầu tiên á, rất là tuyệt vời. À, em gái cảm ơn anh trai Nghi Ngọc Kim Hoa đã vào cổ vũ và hát giao lưu với em nha.